Yên bình đã gần 40 năm. Nhưng hễ có dịp là ở đâu cũng vậy, những người đã từng cầm súng lại đến với nhau, chỉ để nhìn thấy mặt, thăm hỏi sức khỏe và nhắc chuyện ngày xưa. Không thể đếm hết đã có bao nhiêu cuốn sách viết về chiến trận và những người lính. Vậy mà có một tác phẩm cũng kể về một thời khói lửa và những con người luôn đối đầu với mất mát hy sinh, lại mang cái tên thật yên bình. Tiếng chuông chùa ngân nga. Ngày ấy, trong các vùng đô thị hay giữa sào huyệt đầu não kẻ thù, có một đội quân đặc biệt, trang bị hết sức thô sơ nhưng gan góc, xuất quỷ nhập thần. Với những tiếng nổ long trời lở đất ngay trong lòng địch, họ đã gây cho kẻ thù những tổn thất nặng nề và làm nức lòng đồng chí, đồng bào. Đánh trận xong, các chiến sĩ lại hòa vào dòng đời, dòng xe hay được nhân dân che chở. Đội quân ấy được gọi bằng hai từ giản dị là biệt động. Khi mà nhận được cái quyết định thành lập cái đội biệt động này, trong khi trong tay mình không có lính, chỉ có một mình thì đó là muôn vàn khó khăn. Mà bây giờ lấy cái phương châm này từ không đến có, từ ít đến nhiều, mà tổ chức từ trong thân dân mà ra. Từ đó cái ban đêm thì mất ngủ dữ lắm, suy nghĩ làm thế nào đó đấy. Thì cái bà chị là cháu con của ông bác Sáu đó, thì chị cũng nghỉ học, vừa nghỉ học, tôi mới xuống thuyết phục cái ông bác Sáu, dùng tình cảm thuyết phục thì mới cho lại cái chị Kiều này nè, chị Nguyễn Thị Kiều này đi học. Nên mình tổ chức cái đội viên đầu tiên đó là chị Kiều, chị Nguyễn Thị Kiều. Rồi sau đó chị Kiều mới lần lượt phân ra, đó là chị Mỹ Trang, là chị Úc Liên. Rồi phân ra cái để nữa là chị Phạm Thị Chiếm. Đây là thành lập cái tổ bên này. Rồi quá trình hoạt động tổ chức mới xây dựng ra từ một người rồi đẻ ra ba người rồi tổ chức tuyên truyền, đó là cứ thành ra một cái tổ chức phát triển ra. Họ đến với tổ chức, với cách mạng bằng muôn vàn con đường khác nhau, vì phần lớn họ là học sinh, sinh viên hay tiểu thương trí thức. Ở lứa tuổi đẹp nhất của cuộc đời, có một thiếu nữ đã bước những bước đầu tiên trên con đường cách mạng bằng những dần thơ da diết của Giang Nam, Vũ Cao. Thuở còn thơ ngày 2 buổi đến trường, yêu quê hương qua từng trang sách nhỏ. Ai bảo chăn trâu là khổ, tôi mơ màng nghe chim hót trên cao. Năm 1969 thì lúc đó tôi đang học ở trường tư thục Thanh Khiết ở Trảng Bàng. Thì trong cái trường có phong trào là phong trào sinh viên học sinh, thì được anh Lương, anh mới giác ngộ, anh mới là anh tuyên truyền tôi. Anh Lương cũng ở trong cánh của chị Bãi Hà. Anh mới đầu tiên anh mới tặng cho tôi một cái bài thơ quê hương của Giang Nam. Rồi sau đó khi đi học về thì ảnh mời, ảnh rủ tôi ở lại và ảnh ngâm cái bài thơ quê hương của Giang Nam cho tôi. Sau đó ảnh lại tiếp tặng cho tôi một cái bài thơ Núi Đôi của Vũ Cao. Thì qua đó ảnh giác ngộ, tôi thấy rằng cái bài thơ này nó rất là hay. Tiếp tục mấy ngày sau ảnh lại nói chuyện với tôi, ảnh phát động căm thù. Nghĩa là ảnh nói á, là Mỹ nó ở xa chúng ta nửa vòng trái đất, mà nó vào đây hàng ngày nó bắn phá, nó đổ bom ở Lộc Phân, nó dùng là nó giết dân, nó đốt nhà, nó bắt bớ. Ảnh phát động căm thù. Cũng ngày ấy, một điều có sức mạnh gấp vạn lần những lời tuyên truyền giác ngộ để anh chị em tình nguyện tham gia công tác, kiên cường trong các trận đánh hay bất khuất trước nhục hình trong lao tù kẻ thù. Đó chính là phải chứng kiến tội ác dã man, đẫm máu của giặc đối với người dân vô tội. Đó chính là lời hiệu triệu, tiếng kêu gọi trả thù mạnh mẽ, xé lòng đối với những đội viên biệt động. Tháng 5 năm 1967, cái đảng bộ của chúng tôi được triệu tập về để cái thứ nhất đó là phát động phong trào thi đua, cái thứ hai là cái triển khai
cấp trên triển khai cái kế hoạch để tổng tiến công và nổi dậy Tết Mậu Thân. Khi nghe đến đó thì là các đồng chí ở trên nó là thông báo cho biết là cái thời cơ đã đến. Tình hình giặc đã mỏng như lá lúa. Cái bao nhiêu cái mong đợi của tất cả chúng ta từ bao nhiêu năm nay bây giờ đã coi như sắp thành hiện thực. Chính vì vậy đó mà cả cái đảng bộ của chúng tôi reo lên là tổ quốc ngàn năm có một, thà quyết tử để tổ quốc quyết sinh. Trong chiến dịch mùa xuân Mậu Thân năm 1968, do nhận định đây là trận đánh cuối cùng tất thắng nên ta tung hết lực lượng vào trận. Khi địch phản công, nhiều chiến sĩ cách mạng, trong đó có các chiến sĩ biệt động ngã xuống. Đồng thời, chúng ta lại mất thế hợp pháp, nhiều cơ sở nội đô bị vỡ. Song đồng thời, lòng dân lại càng sôi sục hờn căm trước hành động trả thù đê hèn của giặc. Họ cần biết bao nhiêu những biểu hiện về sự tồn tại của cách mạng ở các thành phố trong tận sào huyệt quân xâm lược. Họ cần biết bao nhiêu những tiếng nổ. Thời kỳ đen tối này cũng lại là những năm khai sanh nhiều đơn vị biệt động thành. Có những đội biệt động đặc biệt, tất cả đội viên đều là con gái. Thôi thì đó là đạo lý dân tộc khi giặc đến nhà. Thôi thì lòng căm thù khiến chân yếu tay mềm trở thành chiến sĩ. Nhưng sao vẫn cảm thấy đắng đót trong lòng, thấy lòng dạ không yên khi thân gái giữa bầy thú dữ. 48 lúc mà má mình mới sanh mình ra thì ba nó bị tay nó bắn chết. Thì sau này mình lớn lên đó thì mới nghe má mình kể lại là cái lý do là ba mình chết là do giặc Pháp nó bắn trận càn. Thì từ cái chỗ mà căm thù mà giặc sâu sắc như vậy đó thì tôi mới là biết là theo cách mạng để trước tiên là theo cái bước chân của cha mình đã hy sinh. Thứ hai nữa thì cái đó hy sinh, trong cái hy sinh thì mình căm thù giặc sâu sắc đó, cho nên mình mới là theo cách mạng. Nói chung là lúc này mình tham gia cách mạng là năm 64, lúc đó mình 16 tuổi. Đó. Thì vô trong chiến khu thì các anh cũng nói là những anh chị em mà quê ở thành phố thì mới chọn mình là làm công tác giao lưu. Hầu như câu chuyện nào trong cuốn sách cũng là lời kể chân thực, mộc mạc về cuộc đời và chiến công của các chị. Tiếng nổ trong đêm là câu chuyện mang thuốc nổ vào rạp hát, đánh sập cư xá Mỹ một cách táo bạo, dũng cảm của nữ anh hùng lực lượng vũ trang Trần Thị Mai. Người phụ nữ ấy bây giờ không còn trẻ, nhưng chắc rằng nụ cười hiền hậu, kín đáo vẫn y chang ngày nào. Gặp chị mới hiểu được vì sao người viết về chị lại sử dụng giọng văn giản dị, chân thực như câu chuyện vốn dĩ đã là như vậy. Mấy anh chọn những đồng chí mà công tác vô liên thành, đó là mấy anh cũng phải qua cái một lớp về giáo dục chính trị tư tưởng để cho mình thông thì mình mới làm được. Mà làm được như vậy thì mình đòi hỏi là mình phải có cái lòng tin, là trước tiên là tin vào sự lãnh đạo của Đảng, thứ hai là tin vào cái sự tất thắng của cách mạng. Cho nên là mình quyết tâm là đi. Mặt khác vì nói mặt á, thì phải là bí mật, thành thử ít có khi nào mà gặp lãnh đạo ở trên lắm. Thoảng các anh chỉ đạo bằng giấy tờ, bằng văn bản thôi, rồi có chủ trươngอย่างlý thì mới giới thiệu là cánh của Úc Phong là cánh Binh Gia Lộc, là cái cánh của Độc Thân là cái cánh của Lương Phương đó. Thì còn cái cánh của An Tịnh thì chúng tôi rồi phát triển ra. Thì như vậy là hầu nó từ không đến có, từ có ít đến có nhiều, từ yếu chuyển thành sang mạnh đấy. Rồi nói chung là phải nói cái đậu này cái mang một cái tính là tự lực rất cao,
tự lực rất cao. Và bây giờ trong lúc đó thì từ cái chỗ mà hồi đó bây giờ phải ra hoạt động công khai đó là cả một vấn đề, cho nên tạo cái điều kiện ra hợp pháp. Đi ra ngoài thì thấy xung quanh giặc không à, thì lực lượng của ta thì lực lượng mặt đó mà thì quá mỏng so với lực lượng của giặc thì quá dày. Và thành phần của ta là học sinh, còn thành phần của địch phải nói rằng địch nó trăm mưu ngàn kế. Đối tượng của nó là toàn là những cái tay đầu sỏ ác ôn, là kinh qua trường lớp cơ bản, đào tạo cơ bản. Còn mình thế này thì chỉ có xây dựng rồi cái tư tưởng, quyết tâm, đặt cái niềm tin, có xây dựng mỗi người có một cái lý tưởng cộng sản vững chắc. Trận đánh nối tiếp trận đánh, tiếng nổ nối tiếp tiếng nổ. Nhưng đâu có thắng lợi nào giành được mà không phải trả một cái giá, mà không phải chịu mất mát, hy sinh. Những người phụ nữ này, họ không thể không biết điều gì cũng có thể xảy ra trong cuộc chiến đấu luôn luôn không cân sức này. Hy sinh hoặc rơi vào tay giặc, chịu đựng được chăng đòn roi tra tấn thảm khốc của quân thù. Vậy mà hầu như không một người nào đầu hàng. Thịt da con gái tan nát dưới đòn roi mãnh thú. Giữ được hai chữ trung kiên, nào ai hay phải biết mấy đớn đau, tủi nhục. Nhưng cũng vì tình chị em nặng nghĩa hơn ruột thịt, tình đồng chí thiêng liêng hơn tính mạng, mà không một ai nỡ bước qua ranh giới cuối cùng. Vậy mới có những ngày sau chiến thắng như hôm nay, họ còn gặp được nhau, nhìn được mặt nhau, có khi chỉ để nhớ lại những gì đã vượt qua được, hay những đồng đội đã ngã xuống. Khi mà chiêu hồi dẫn về đó thì tụi nó bao vây hết. Ở dưới thì đường bộ, bộ binh, xe tăng, thiết giáp. Còn ở trên trời thì máy bay trực thăng bắn xuống, đồng thời là kêu gọi đầu hàng. Tương quan lực lượng thì rõ ràng là mình không tương quan nổi. Lực lượng nó quá đông, đủ với cái phương tiện. Còn mình thì ở phía trong như vậy chỉ có mấy cái nhà dân. Thì chiến hào mình không có, mà ở ngoài, chung quanh ở ngoài của cái vùng đó lúc đó thì nó là cái đồng mã rất nhiều. Tụi nó núp vô cái đồng mã. Cái chiến hào mình nào chỉ được có xuống chừng đó là 3-4 tấc. Vũ khí mình cũng không có lớn. Đó, chống trả cho tới 10 giờ, chưa tới 11 giờ thì anh em mình hy sinh nhiều. Ngày giỗ của 38 liệt sĩ trận ấy, hàng năm từ lâu đã trở thành ngày âm dương về chung một nhà. Trận đánh bi hùng một lần nữa được kể lại, cứ như các anh chị vừa ngã xuống hôm qua. Người ra đi còn sống mãi, bởi vẫn có người nhớ đến họ, cũng như những gương mặt mà chiến công của họ từng làm khiếp sợ quân thù sẽ muôn đời còn mãi, một phần nhờ họ bước vào trang sách của các nhà văn. Đó là một số cái tác phẩm của tôi là từ những cái nhân vật, những tác phẩm văn học bắt nguồn từ những nhân vật thật của những cái chiến sĩ biệt động hoặc là những người phụ nữ đã có cuộc chiến, đã trải qua cuộc chiến, và hiện nay thì người ta có những cái cuộc sống thì không suôn sẻ, hoặc là có những cái hồi ức, hoặc là có những cái người đã bị lãng quên, mặc dù ngày xưa người ta có những kỳ tích rất là anh hùng. Thì chính cái nghịch lý đó đã làm cho tôi thao thức và trăn trở đi tìm, và tôi đi tìm một câu hỏi từ chính những người chỉ huy của lực lượng biệt động chẳng hạn. Thì đó là tôi nhớ đó lúc là ông Nguyễn Đức Hùng Tư Chu, anh hùng lực lượng vũ trang, chỉ huy lực lượng biệt động Sài Gòn. Thì may mắn là ông còn sống và ông đã giúp cho tôi phần nào đi tìm được những câu hỏi, những cái sự thắc mắc, những câu hỏi về cuộc chiến, những cái câu hỏi về thân phận con người. Thì một trong những điều mà làm cho tôi đồng cảm với ông dai dứt và trăn trở chính là những chiến sĩ lực lượng biệt động trong thành phố. Thật là trong chiến tranh thì không phải dễ để có được, thì phải đổi ra mấy ngàn quân mới có được một người chiến sĩ biệt động Sài Gòn, một người chiến sĩ hoạt động trong lòng địch.
Ngày ngày, người phụ nữ này tới cơ quan của chị là nhà bảo tàng phụ nữ Nam Bộ và hoàn thành nhiệm vụ như một công chức mẫn cán. Song cuộc đời công vụ 8 tiếng mỗi ngày của chị không bị bào mòn, máy móc bởi độc giả còn biết đến chị là một nhà văn với những tác phẩm viết về phụ nữ. Từ người đẹp Tây Đô cho tới hình ảnh các bà mẹ Việt Nam anh hùng, những người phụ nữ hy sinh thầm lặng cho đất nước, gia đình. Rồi những chiến sĩ biệt động, trong đó phần nhiều là phụ nữ, cũng bước vào những trang ghi chép hoặc tiểu thuyết của chị. Đêm Sài Gòn không ngủ là cuốn tiểu thuyết viết về biệt động Sài Gòn của chị, được giải thưởng của Liên hiệp Hội Văn học Nghệ thuật thành phố. Họ bước vào trang sách để rồi sống mãi với những chiến công thầm lặng nhưng anh hùng. Lúc đó là thuốc để ở nhà má tôi đó, là ở bên công lý. Rồi là để ở dưới coi như chôn ở trong cái lu 2 bánh thuốc. Để trong cái lu rồi cái ở trên thì lát gạch. Đó. Xong rồi lấy lên rồi thì bỏ vô 2 cái vali. Từ ở nhà má tôi mà đi lên taxi rồi đi thẳng vô nhà hàng Caravan. Khách sạn Caravan, cư xá Brink, nhà hàng mỹ cảnh, tổng nha cảnh sát, đại sứ quán Hoa Kỳ, vân vân là hang ổ quan trọng của giặc nên đặc biệt an ninh. Nhưng cũng chính những địa danh này đã nổi tiếng cả trong nước và thế giới vì gắn với những trận đánh vang dội của biệt động Sài Gòn. Ngày nay đã người còn kẻ mất, người phụ nữ xinh đẹp sánh vai với biệt động kỳ cựu 7B đánh trận Caravan chấn động ngày nào, nay cũng đã tóc bạc, da mồi. Bà nói bà chẳng còn nhớ gì, nhưng quá khứ lại chợt hiện về như có phép màu, như sự khẳng định phần đời không dễ gì quên lãng. Là tới cái đó rồi đã giật thì đi ra. Thì tôi là ở cái quán nước đường Hai Bà Trưng ở gần đó, cách đó có mấy căn thôi. Đó. Thì anh này vừa đi ra là tụi tôi đó lại rước. Khi đã bước vào cái tuổi xưa nay hiếm, quá khứ có khi trước mặt, còn tương lai lại ở sau lưng, thì những gì đã trải qua, đã một sống hai chết với nó, sẽ trở thành điều thiêng liêng nhất, thành thứ hành trang mà người ta muốn mang cho tới tận cuối con đường đời. Trở thành chiến sĩ biệt động, thậm chí trở thành anh hùng như chị, có rất nhiều đồng đội. Rồi mỗi người lại có một lý do, một nguyên nhân, một con đường riêng đến với cách mạng. Còn chị cũng có một nguyên nhân, một lý do cho riêng mình để trở thành anh hùng. Bữa nhớ trời mưa giông sấm sét, tự dưng nhớ má. Mà má hồi đó là bị pháo ở Nghĩa bắn cho má mất. Thì nhớ má, nhớ cái hình ảnh hồi má sống, má nói chuyện, rồi má dạy, rồi má chăm sóc như thế nào. Nó hiện những cái gì thân thương, nó hiện lên trí nhớ của mình. Rồi cái hình ảnh mà khi mà ông nói bị pháo nó ngưng bắn rồi, anh chạy ra thấy má chết, thì ông anh nói trời ơi má chết rồi. Thì cả nhà chạy ra thì thấy má nằm nghiêng trên vũng máu linh láng, mà trong miệng còn miếng trầu bên trong bên ngoài. Cái hình ảnh nó không bao giờ quên, cho nên cái bữa đó là nhớ cũng ghi hết vô cuốn nhật ký, rồi ghi cái hình ảnh má nằm trên vũng máu như thế nào, nói chung là ghi hết. Mà có nhớ hai câu cuối cùng thì cái ghi thế này: má ơi, con thương má lắm, con nhớ má lắm, má ơi, má cái yên lòng suối vàng, con quyết tâm con trả thù cho má. Trong Bảo tàng Phụ nữ Nam Bộ, sự nghiệp anh hùng bất tử của nữ biệt động chỉ gói gọn trong một góc nhỏ quá đổi khiêm tốn này. Thậm chí, những dòng chú thích tên tuổi
cũng không sao nói được hết mất mát, hy sinh của người được nêu tên. Nhưng rồi hình ảnh tù đày, tra tấn cứ xoáy vào tâm can, vào lương tri hậu thế. Tiếng chuông chùa ngân nga như một lời an ủi, xoa dịu những đau đớn cả thể xác và tâm hồn. Rồi đến khi mà nó giải qua bên tỉnh rồi á, một đêm, một ngày thì nó khai thác, thì tôi cũng vẫn nói vậy, vì anh tôi đã chết rồi. Lúc đó thì tôi chưa gặp được cái thằng nó chỉ cho tôi, thì nó còn dẫn tôi đi với biên hòa trung tâm đó, đi với trung tâm. Thì ở dưới đó là còn gần 6 tháng, mà trong khám tù là lúc đó tôi cũng có mang thai. Ở trong khám tối một đêm vậy là chết 3-4 lần. Khi bị đem ra chết rồi thì nó đem ra, tay chân mình nó cột lại như vậy nè, nó bó tay bó chân, cái nó cho mình phẻ rồi nó đem vô. Lần sau nhiều nó đem đi nhà thương Biên Hòa. Cái cảm sốt á, mang thai được 3-4 tháng rồi, cái sau cảm sốt, cái nó mới đem vô đó nó khám. Cái nó Mỹ nó rà cái gì đó không biết, nó là rà cái nó nói là no-quy-si, là không phải gì cộng, cảm này không phải cảm chói nước chói rừng á. Cái thôi nó cho mình nằm đó, rồi sau nó trả về trại giam. Nhưng mà ở chỗ đó rất là khó khăn, nó quánh dã man, quánh ở tại Trảng Bàng là quánh nhiều lắm, quánh tét lỗ tai luôn, cởi áo ra nó chích điện cái vú mình nè, nó quay điện mà quay bằng bình, trong khi đó nó lấy cái đồ nó kẹp cái vú mình, rồi sau cái nó lại kia nó quay bình cái mình té ra chết, cái bắt đầu nó mới tạt nước sống dậy. Kiên trung bất khuất, còn phải kể đến những cơ sở cách mạng, thế trận lòng dân. Nơi hầm tối là nơi sáng nhất, nơi nguy hiểm gần giặc nhất, có khi lại là nơi an toàn, chở che vững chắc nhất. Bao nhiêu năm cách mạng trường kỳ là bấy nhiêu năm dân đùm bọc nuôi dấu chiến sĩ bất chấp mọi hiểm nguy gian khổ. Ông già tôi là năm 46, sau khi có chính quyền là bị Tây bắt, nó bắn, nó moi gan là nó đem về nó xào dưới ngõ ba này. Cho nên là gia đình của tôi là coi như là truyền thống cách mạng. Năm 60 là năm 60 đó là coi như là cơ sở cho mấy anh quyền quỹ. Đây là có anh Từ Dương với anh Từ Rí, thường xuyên ở đây là đi qua đi lại hoạt động của vùng này. Năm 62 là vì cái cảnh ngộ của chiến tranh, cho nên bây giờ phải đi theo cách mạng, không con đường nào khác hơn. Chúng tôi là những dân biệt động thì bám vào dân, sự nương tựa ở dân và chính nhân dân nuôi. Cho nên hồi đó tôi có nói thế nào, thật lòng mà nói với anh em và bản thân mình cũng tôi nói, cái hy sinh của mình không bằng cái sự đùm bọc thương yêu của nhân dân. Cái mạng của mình không là cái gì của tình thương nhân dân, phải nói thật trong lòng. Cho nên cái ý chí chiến đấu lúc bây giờ nó cao lắm. Đã từng là đồng đội, đã từng sống chết, nhưng giờ mỗi người một nơi, cuộc sống lần hồi lâu lâu mới gặp. Gặp thì chuyện cũ hào hùng, gặp thì một thời oanh liệt, nhưng nhiều khi cũng không tránh khỏi tủi thân, xa xót cho chuyện ngày nay. Cái ngày hầu mình đi thì không nghĩ gì hết, là chết cũng được, là làm sao để mà mình là một người để dũng cảm, để kiên cường, bị địch bắt đánh tra tấn dã man, rất là tàn bạo mà không khai báo, không có làm là lộ bí mật của cơ sở. Mà khi về rồi vì hoàn cảnh khó khăn, nghèo quá, lấy chồng rồi nghèo quá, rồi tôi theo chồng về Đồng Nai tôi ở, thì các chế độ tôi không còn gì hết, đến bây giờ tôi cũng chẳng có gì hết. Cho nên là có lắm lúc tôi nghĩ lại, trong cuộc chiến tranh đổ máu, mình vì cái giải phóng dân tộc mình đi, nhưng mà hiện tại bây giờ mình không được hưởng một chế độ gì hết, cho nên nghĩ lại thì cũng là thiệt thòi. Coi như nhà nước á là không có gì hết. Đối với tôi là tôi không có hưởng gì nhà nước đâu. Mà sống hiện thời á là nhà tôi là tự lập, chứ nhà nước cũng cho gì hết. Nhưng rồi hỏi, nếu lại có họa ngoại xâm, các chị có lựa chọn nào khác không? Bằng ấy người như một, các chị lại nở nụ cười như ngày xưa thiếu nữ 16, 17 tuổi đời dấn thân làm cách mạng khi còn mặc đồng phục nữ sinh. Những cái đóng góp của các anh các chị đi trước, và nhất là các anh các chị mà trong cái lực lượng biệt động, thì qua cái sự hy sinh của anh chị thì hết sức là to lớn và hết sức gian khổ. Bây giờ trở về đời thường thì các anh chị vẫn tiếp tục tham gia các công tác xã hội và rất nhiệt tình
có một cái tâm rất trong sáng. Thì thực sự chúng tôi là cái lớp người đi sau, và hiện tại chúng tôi vẫn đang tiếp tục công tác sánh vai cùng các chị, các anh vẫn tiếp tục những cái chặng đường còn lại, tức là xây dựng Tổ quốc, xây dựng quê hương và xây dựng cho cái lớp người, cái thế hệ mai sau tiếp tục phấn đấu để mà hoàn thành các cái nhiệm vụ của Đảng và Nhà nước giao cho. Ngày xưa, nơi đâu cũng là chiến tranh. Ngày xưa, ở đâu cũng có người cầm súng. Cái câu ra ngõ gặp anh hùng nhắc nhớ lại một thời oanh liệt. Bây giờ, những tiếng nổ đã tắt từ lâu. Nơi đã từng dở dụng, dùi chôn quân xâm lược, nay đã sừng sững những công trình. Càng ngày, người ta càng ít nhắc tới đau thương, mất mát. Nhưng nếu như còn những vết thương in hằn trên thịt da không chịu lành, nếu như còn những vết thương lòng thỉnh thoảng lại làm rơi lệ, thì mong sao tiếng chuông chùa ấy vẫn ngân nga mãi đến ngàn đời sau, cho bình yên một dân tộc, cho nguôi ngoai những tâm hồn. Mong sao chuông chùa mãi ngân nga.